Hello anh em, mình tên là Sĩ. Hôm nay mình mới mua một cái PC mà không, cái này là tự mình build nha. Mình tới cửa hàng rồi mình mua linh kiện rồi tự mình mua linh kiện rồi mình nhờ họ lắp ráp về cho mình. Thì đây là một cấu hình PC tương đối là ổn mọi người ạ. Thì mình mua về với mục đích là để tập làm phim, chứ mình không có chơi game nhiều. Thì hôm nay mình sẽ bóc hộp cho mọi người cùng xem cái thùng PC này như thế nào nha mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ bóc hộp cho mọi người xem. Thì mọi người xem đi. Thì thùng này thì nó khá chi là đẹp mọi người ạ. Đấy mọi người xem. Cái này thì mình mới mua mình thùng thôi, còn mình chưa có màn hình, chưa có bàn phím chuột. Thì cái ấy thì mai mình sẽ đặt hàng trên mạng mình mua sau. Đấy mọi người, thùng này đây, chẳng biết nó ghi cái gì, tại vì bây giờ cái này là mình mua ở Đài Loan, mình đang sống và làm việc ở Đài Loan cho nên mình mua ở Đài Loan. Thì tiếng này chắc là tiếng Trung, thì nó ghi cái gì mình không có hiểu mọi người ạ. Đây mọi người xem, tự mình build nhá, chứ không phải là mình mua người ta build sẵn nhá. Tự mình tới cửa hàng rồi mình thích cái gì thì mình mua. Thôi được rồi, hôm nay mình sẽ bóc hộp cho mọi người xem nhá. Ok anh em, bây giờ mình sẽ bóc hộp cho anh em xem nhá. Cảm giác được khui thùng đã lắm mọi người ạ. Thực ra thì cái thùng này thì bọn mình đã tháo và đã lắp ở tại cửa hàng rồi, nhưng mà bây giờ họ dán xong xuôi tất cả mọi thứ rồi họ đóng thùng lại cho mình rồi mình vận chuyển về nhà mọi người ạ. Đây cái thùng PC đây mọi người. Nó cũng nặng đấy, chắc khoảng vài cân. Ủa, bây giờ mở sao ta, rồi để mình để xuống. Rồi ra sao đi mọi người. Nặng quá mọi người. Đây rồi. Sao mà nó khó ra thế này. Ôi trời mọi người ơi, đọc khiếp lắm. Đèn cái tên. Đây rồi. Ok anh em, bây giờ mình sẽ nói qua cấu hình máy cho mọi người xem nha anh em. Thì cái bộ cây này thì mình dùng một cái card GTX 1660 6GB nha mọi người, của MSI. Đấy, đây là cái card mình dùng để sử dụng. Thì mình không biết cái card này nó có mạnh hay không, thì lúc mình định đi mua đấy thì mình định lấy con GTX 1060 3GB, nhưng mà họ hết hàng rồi. Thế là họ bảo con này mới ra thì nó tối ưu hơn, nó khỏe hơn, nó mạnh hơn, thì mình lấy. Tại vì mình không chơi game nhiều, cho nên là cái card này mình cũng không cần thiết cho lắm, tại vì hình như là nó mạnh quá. Mình chỉ cần một cái 1060 3GB là được rồi. Đó, đây là cái card MSI RTX 1660. Đây. Rồi tới tiếp theo là đây, mình mở hộp cho mọi người xem. Đây là mình sử dụng con chip Intel i5 8400 nha mọi người. Đây, con chip i5 8400. Cái này mở sao đây? Thì nói chung là bây giờ mình đang ở bên Đài Loan mà tiếng tăm mình không biết, tự mình đi một cái máy tính thì cũng hơi khó khăn với mọi người. Đây là cái quạt setup của nó,
kèm theo con chip, nhưng mà mình không có dùng cái quạt này, mình không dùng cái quạt này đấy, ta quạt keo này mọi người. Mình đã đổi cái mua thêm một cái quạt xịn hơn, quạt tản khí. Quạt này là của hãng Color Master nha mọi người, đâu đó cũng gần 1 triệu bạc. Đấy, quạt giá đấy mọi người. Để xem nào, bỏ sang một bên đi. Đây là các phụ kiện của cái gì mình không biết nữa. Đây, Color Master, các cái phụ kiện để lắp quạt mọi người ạ. Thì mấy cái này là giấy bảo hành các thứ, Intel các thứ, rồi sách hướng dẫn, nhưng mà mình không có hiểu, tại vì họ tiếng Trung mà, tiếng Trung làm sao mình hiểu được, mình chẳng bao giờ đọc qua. Ở đây nha mọi người, con chip i5 8400. Xem còn cái gì nữa không? Hết rồi mọi người ạ. Toàn giấy nhẵn. Ôi giời ơi, họ cho mình cả cái sách như thế này. Cái men của mình mua là cái men B360 Badoka nha mọi người, của MSI. Đấy, mọi người thấy chưa? Rồi, hết rồi. Chẳng còn cái gì nữa. Đã vào đây rồi, mình giới thiệu qua cho mọi người. Đây nha mọi người, mình đọc lại cấu hình cho mọi người xem nha. Cây của mình là dùng chip Intel i5 8400, main MSI B360 Badoka. Mình dùng 2 thanh RAM, mỗi thanh RAM là 8GB, 2 thanh là 16GB nha mọi người. Mình dùng một ổ SSD chuẩn tốc độ cao của Intel là 512GB. Ổ này khá là nhanh đấy, mình không nhớ không nhầm là tốc độ đọc của nó là 1600 hay là 1900 gì đấy, của Intel nha. Mình không có mua ổ HDD, tại vì mình nghĩ là sau này mình sẽ mua sau, nhưng mà bây giờ trước tiên là mình chưa cần thiết nên mình chưa mua. Rồi tới card đồ họa là GTX 1660 MSI 6GB. Xem nào, còn một cái bộ nguồn nữa của Color Master là 600W, đủ để gánh, mình nghĩ chắc là dư dả để gánh một cái card 1660 này, cái con chip i5. Xem còn cái gì nữa. Hết rồi mọi người ạ. Đấy, thì cái cây của mình như thế này. Bây giờ mình thử bật điện lên, cắm điện bật lên cho mọi người xem. Tại vì bây giờ mình không có màn hình phím chuột nên mình không thể test được cho mọi người xem. Thì cái đấy mai hôm kia thì mình mới lấy về thì mình test sau cho mọi người. Ok, đợi mình xíu. Một, hai, ba. Quên chưa bật nguồn.
Đó, đẹp không mọi người? Đó, hai cái quạt trước thì có led. Rồi, để mình quay sang bên này. Đây mọi người nha. Không biết là lúc mình mua màn hình về mình lắp vào nó có chạy được không, nhưng bây giờ mình lắp vào đấy khá thì là đẹp. Thì mình nghĩ là nếu có tiền, có thêm tiền thì mình sẽ mua thêm một cái quạt tản nhiệt này nữa, có led đồng hoàng với đây nữa. Đây mình cũng cần led. Với lại ngày trước mình mua mình cứ tưởng là cái này, cái đồ họa này là nó có led nhưng mà nó không có. Thì mình thích màu mè, cứ muốn led nhiều cho nó đẹp. Thì sau này lúc nào mình đi lắp hộp cứng thì mình sẽ lắp thêm mấy cái quạt nữa cho nó đẹp. Đây mọi người, test thử thì nó ok rồi. Ok mọi người, nếu thấy clip này hay thì mọi người nhớ like, đăng ký kênh của mình, rồi chia sẻ cho mọi người cùng biết, rồi để cho mình có thêm động lực nữa để mình làm thêm nhiều video hay hơn nữa cho mọi người xem. Ok, chào mọi người, bye bye.